Hùng vào chưa em ơi? Em đây à? Ừ. Rồi, ok. Xin chào toàn thể gia đình An Ecosystem trên toàn thế giới. Welcome back to the entire worldwide One Ecosystem family. Hôm nay Mai Loan chia sẻ một chủ đề mà rất nhiều các thành viên, các leader đang không hiểu. So today I want to talk and share my opinion about something that I believe a lot of members, as well as leaders and important voices in the communities are not seeing or understanding properly. Vấn đề lớn nhất của cộng đồng không phải là thị trường mà là cách nhìn. I believe the biggest problem is not the market per se, but our perspective, how we see it. Trong thời gian gần đây, cộng đồng An Ecosystem liên tục đặt ra 3 nhóm câu hỏi lớn. So recently, I've heard the One Ecosystem community consistently asking three major questions. Thứ nhất, nếu Mika được áp dụng cho dự án và Mika được áp dụng mà dự án chưa được cấp phép thì sao? The first question is, what if MiCA goes into effect and then by then the project doesn't have a license? What then? Thứ hai, bao giờ mới có thanh khoản lớn? The second question is, when will we have big and reliable liquidity? Thứ ba, tại sao ăn không đi theo con đường giống các đồng coin khác, lên sàn lớn tăng giá nhanh rồi giao dịch tự do? And the last question, why does one not follow the other cryptocurrencies paths, goes on to some exchanges, just increase the price, let volatility do the work, and then allow free trading? Thoạt nhìn, đây chỉ là những cái câu hỏi bình thường. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, 3 câu hỏi này phản ánh một vấn đề rất lớn. On the surface, these are seemingly normal questions. At a deeper look, they reflect a major issue. Phần lớn cộng đồng hiện nay vẫn đang nhìn ăn ecosystem bằng tư duy của thị trường đầu cơ truyền thống. A majority of the community is still looking at the one ecosystem through the lens of normal speculation. Nghĩa là có lên sàn không, có thanh khoản mạnh không, có bán được không, có tăng giá nhanh không. Meaning they care about whether are we going on to any exchanges, any platform or not. Do we have strong liquidities? Can we sell it to anyone? And is the price increasing fast or slow? Trong khi đó, điều mà hệ thống đang cố xây dựng lại hoàn toàn khác. Meanwhile, what the system is trying to build is completely different. Đây chính là lý do mà Ba Loan muốn chia sẻ bài phân tích này, không phải để thuyết phục ai mà để cộng đồng hiểu. And this is why I want to talk about it today. This is not to convince anyone, but rather to help shed a light on things. Nếu dùng tư duy của một coin đầu cơ để nhìn ăn ecosystem thì sẽ rất khó hiểu được chiến lược thật sự ở phía sau. If we're looking at things from a strictly speculative perspective, then it's nearly impossible to understand the real strategy behind it. Bài phân tích này tổng hợp theo góc nhìn của 3 nhóm chuyên gia tài chính quốc tế. So I have talked to three different groups of experts regarding international finance to compile what I'm saying. Chuyên gia về luật và cấu trúc tài chính số, chuyên gia về thanh khoản và dòng tiền thị trường, chuyên gia về hệ sinh thái thanh toán toàn cầu. The first group is a group of experts on digital finance structure. The second is a group of experts on payment structure and cash flow. Và khi đặt
ba góc nhìn lại với nhau, chúng ta sẽ thấy one ecosystem không đi theo một hướng rất khác so với phần lớn thị trường crypto hiện nay. The third group is well versed in the global economy. So when we put these three groups together, we can see that the one ecosystem is moving in a very different direction compared to the rest of the market. Thứ nhất, góc nhìn thứ nhất, Mika không phải là cánh cửa sinh tử như nhiều người đang nghĩ. The first point I would like to touch on is that Mika license is not a do or die thing like a lot of people are seeing it. Trong những câu hỏi phổ biến nhất trong cộng đồng thời gian gần đây là nếu đến thời điểm Mika áp dụng mà dự án chưa được cấp phép thì có phải xong rồi không? So one of the most common questions I've heard from the community is that, so let's say by the time Mika takes effect, we do not have a license issued by Mika. Are we done? As in, are we going to die? Thoạt nghe thì đây giống như là một câu hỏi logic, nhưng theo góc nhìn của các chuyên gia pháp lý tài chính quốc tế, câu hỏi này đang đi theo một hướng quá đơn giản. On the surface, it sounds very logical, but from perspective of international experts on legal and finance, this question is too simple. Bởi vì nó đang giả định rằng Mika là đích đến cuối cùng, được cấp phép là thành công tuyệt đối, chưa được cấp ngay là thất bại, trong khi thực tế tài chính toàn cầu hoàn toàn không vận hành như vậy. The question works on three assumptions. One, the Mika is the final destination. The second is license equals absolute success. And third, no license means absolute failure, while the real financial market, the real global market, does not function like that at all. Một, Mika thực chất là gì? So, what is Mika? Mika là bộ luật quản lý tài sản số đầu tiên của tính toàn diện tại châu Âu. MiCA, M-I-C-A, short for Markets in Crypto Assets Regulation, is the first complete set of laws and regulation on digital assets in Europe. Điều quan trọng, Mika không được tạo ra để giết crypto và ngược lại. So the important thing here is that MiCA wasn't created to kill crypto, so to speak. Mika được xây dựng để phân loại tài sản số, đưa các hệ thống tài sản số vào khung pháp lý, kiểm soát rủi ro tài chính, chống rửa tiền, bảo vệ người dùng và tạo ra môi trường vận hành hợp pháp cho hệ thống đủ tiêu chuẩn. Rather, MiCA was written with these following categories in mind. The first is to categorize digital assets and bring digital assets, those assets, into a legal framework so we can control related risks. And then we can control and prevent money laundering to protect the users. And lastly, to create a legal environment and thus allowing everyone that can fulfill those requirements to operate within it. Nói cách khác, Mika không phải là cánh cửa đóng, Mika là bộ lọc. Và khi hiểu như vậy, cộng đồng sẽ bắt đầu nhìn vấn đề này khác đi. In other words, we're not looking at a door, we're looking at a filter. So when we see things like that, I hope that we can see things a little bit more different. Thứ hai, các chuyên gia tài chính nhìn vấn đề này như thế nào? So the next part is, how do financial experts look at this? Góc nhìn của các chuyên gia pháp lý tài chính quốc tế có một nguyên tắc rất rõ. Một hệ thống đủ tiêu chuẩn chưa phải được cấp phép ngay. Nhưng một hệ thống không đủ tiêu chuẩn chắc chắn sẽ không thể tồn tại lâu dài. So according to
international legal experts, there is a clear rule. Systems that fulfill the requirements don't get licenses right away just yet, but an ill-designed system will never survive. Đây là hai chuyện khác nhau. Trong tài chính truyền thống, ngân hàng, công ty chứng khoán, tổ chức thanh toán, quỹ đầu tư đều phải trải qua kiểm tra hồ sơ, kiểm tra cấu trúc sở hữu, kiểm tra dòng tiền, kiểm tra khả năng kiểm soát rủi ro. These are two different things because we already see that in traditional finance, banks, stock issuers, any organizations that provide liquidity, any funds, they all have to go through numerous steps to check their profiles, who they are, the ownership structure. They can audit the cash flow and the risk management system. Kiểm tra danh tính, kiểm tra quản lý rủi ro, kiểm tra về tuân thủ, kiểm tra về khả năng vận hành. Và rất nhiều nhiều cái tổ chức chưa đủ tiêu chuẩn vẫn cần thời gian chờ. And then there's the AML, KYC, legal compliance, and operational structure check. And a lot of organizations, yes, they can fulfill those criteria, and here they're still waiting. Điều này hoàn toàn bình thường. Nhưng cộng đồng crypto hiện nay lại bị ảnh hưởng mạnh bởi văn hóa nhanh, sự cường điệu, rồi bật giá lên sàn, rồi tăng khối lượng. And this is 100% normal, but the crypto community right now, the culture is too affected by speed, by hyperbole, volatility, the need to go on the exchange, and then just the arbitrary increase in volume. Nên nhiều người bắt đầu nhìn Mika như một thời hạn sinh tử. Trong khi với giới tài chính chuyên nghiệp, Mika chỉ là một giai đoạn trong quá trình hình thành hệ thống tài sản số hợp pháp toàn cầu. So a lot of people start to see Mika as a do or die thing. But with the professional finance world, Mika is just a phase in the entire development process for legal digital assets. Thứ ba, điều quan trọng không phải là được cấp ngay, mà là đủ cấu trúc để được cấp. Đây là điều mà Mai Loan muốn cộng đồng hiểu thật là sâu. So third, the important here is not a quick and dirty license, but rather fulfilling the necessary requirements for a license. And this is what I, Mai Loan, hope that the community can understand well. Nếu nhìn toàn bộ quá trình phát triển của An Ecosystem trong nhiều năm qua, chúng ta sẽ thấy một điều rất lạ. Hệ thống liên tục xây dựng những thứ mà các cái đạo luật tài chính tương lai bắt buộc phải có. If you look closely at the development of the one ecosystem throughout the years, we can see something rather strange. The system is constantly building things required by, back then, not yet issue financial regulations. Ví dụ như lớp định danh, xác minh, nhiều ví điện tử, định tiến thanh toán, tuân thủ quy định, cấu trúc DFP, hệ sinh thái người bán, rồi thích ứng. Things like the identity layer, the verification process, a lot of wallets and proper routing, compliance, a payment structure, merchant ecosystem, the KYC, AML compliance, and lastly, control liquidity. Thanh toán được kiểm soát, những thứ này không phải để làm màu, mà là cấu trúc tài chính. These are not decorative items, but are the building blocks of a financial system. Các chuyên gia luật tài chính nhìn sẽ hiểu ngay hệ thống xây dựng vậy là đang chuẩn bị cho một môi trường quản lý lâu dài. So when experts look at this thing, they can see immediately
This system is building itself for proper long-term self-regulation. Thứ tư, điều nhiều người chưa hiểu, MiCA chỉ là luật của châu Âu. Another thing a lot of people are failing to understand is that the MiCA is exclusively European. Điểm này cực kỳ quan trọng. MiCA là luật của châu Âu, không phải luật của toàn thế giới. And this is an important point. So I'll say it again. MiCA is exclusively European. It is not worldwide. Điều này có nghĩa là ngay cả khi một hệ thống chưa hoàn tất toàn bộ quy trình của châu Âu tại một thời điểm cụ thể, điều đó không có nghĩa là hệ thống bị xóa sổ. This means that even when a system has not yet completed the European process at any point in time, that does not mean that the system itself will be wiped out. Trong thực tế, ví dụ như là Mỹ có hướng đi riêng, Hồng Kông có hướng đi riêng, Singapore có hướng đi riêng, châu Phi cũng có hướng đi riêng, Đông Nam Á có hướng đi riêng. In reality, we can see that the Americans are making their own legislation. Hong Kong, Singapore, even Africa and Southeast Asia are drafting their own rules. Tài sản số đang bước vào giai đoạn đa hành lang pháp lý, nghĩa là các cái hệ thống lớn sẽ phải có khả năng thích nghi với nhiều bộ luật khác nhau. The digital asset economy is entering a phase that I call with multiple overlapping regulational environments, meaning that major systems must be capable of adapting to multiple different sets of regulations. Và đây mới là điều đáng chú ý. And this is what worth paying attention to. Theo góc nhìn của chuyên gia, Pan Ecosystem đang cố xây một cấu trúc có khả năng thích nghi với nhiều đạo luật tài sản số trong tương lai. Đây mới là điểm lớn. According to experts, the one ecosystem is trying to build a structure that is adaptive and able to comply with multiple different regulations regarding digital assets. And this is the big thing. Thứ năm, chưa được cấp không có nghĩa là hệ thống bị dừng. Next is the point that not possessing a license yet does not mean the system is to be destroyed or put on hold. Nhiều người đang hiểu sai rằng nếu chưa được MiCA cấp phép thì coi như là bị chặn hoàn toàn. Điều này không chính xác. A lot of people are working with the understanding that if there's no MiCA license, even just yet, then we are doomed. This is simply not correct. Bởi vì MiCA có nhiều nhóm tài sản khác nhau và bản chất cấu trúc của OES, OFCB không đơn giản giống như các cái mã thông báo mà tiện ích mà là đầu cơ phổ thông. Nó đang được xây dựng theo hướng logic tham chiếu tài sản. Because the MiCA itself has regulation for different groups of assets, and the nature of the OESP is not just a simple speculative utility token. It is built on multiple directions. Hệ sinh thái, người bán, thanh toán, cấu trúc thanh toán, bù trừ, sử dụng hệ sinh thái được kiểm soát. It has access reference logic. It has a merchant ecosystem with payment. It has a settlement structure. It has control ecosystem with its own usage. Điều này khiến góc nhìn pháp lý cũng khác. Đây là lý do tại sao những người hiểu luật tài chính luôn nhìn vấn đề rất là bình tĩnh. This is what makes, you can say, change the legal perspective. And that is why those who understand financial laws always look at things from a very calm perspective.
Họ hiểu rằng luật không chỉ nhìn coi, luật nhìn cấu trúc, mục đích sử dụng, dòng tiền, hoạt động của người bán, hệ sinh thái thanh toán, quản lý rủi ro. The law, the regulations doesn't see a coin. It sees structure. It sees purpose of use. It sees cash flow. It sees merchant activity. It sees a payment ecosystem. And lastly, risk management. Thứ sáu, góc nhìn quan trọng nhất, dự án đang xây dựng để sống cùng luật tương lai. Next is the most important thing. The project is building itself so that it can weather anything, any law that might be given in the future. Theo góc nhìn của chuyên gia tài chính quốc tế, điều quan trọng nhất không phải có được cấp ngay hay không. According to experts, again, the most important thing isn't are we getting a license now? Mà là hệ thống có đang đi đúng hướng để tồn tại môi trường luật tương lai hay không. But rather, is the system making itself proper so that it can survive in any future legislative environment? Đây mới là câu hỏi lớn. And this is the big question. Nếu như theo góc logic, đó cộng đồng sẽ hiểu vì sao hệ thống đi chậm hơn, kiểm soát chậm hơn, xây nhiều lớp xác minh hơn, tập trung mơ trần nhiều hơn, không theo cái ngắn hạn. So if we look at things through that logic, then we can understand why we are making slower progress. We are implementing tighter controls. We're building more layers for verification. We are focusing more and gathering more merchants. And we don't follow the short hype. Bởi vì họ đang cố xây dựng, họ đang cố xây thứ mà tồn tại được nhiều năm, nhiều chục năm, chứ không phải là chỉ vài tháng. Because we are trying to build something that lasts for years, if not decades, not months. Góc nhìn thứ hai, thanh khoản không phải mục tiêu lớn nhất của dự án. And so the second perspective I have to offer you is that liquidity is not the project's biggest target. Đây là phần mà Mai Lan nghĩ cộng đồng cần tỉnh táo nhất. Bởi vì hiện nay, phần lớn câu hỏi cuối cùng đều quay về bao giờ thanh khoản mạnh. This is the part that I, Mylon, believe that we need to be very sober about. Because as of currently, all questions eventually turns into whether, when we will have strong liquidity. Nhưng theo góc nhìn của các chuyên gia tài chính trên thị trường, đây là dấu hiệu cho thấy phần lớn cộng đồng đang nhìn hệ thống bằng tư duy thoát hàng. Nói thật thì hơi khó nghe, nhưng cần phải nói. According to experts, this is a sign that a big part of the community is looking at things, thinking about things through a cashing out mindset. This might be hard to hear, but I believe it needs to be said. Thứ nhất là thanh toán là mong muốn của thành viên, nhưng không phải mục tiêu cốt lõi của hệ thống. Liquidity or payment is the member's wishes, not a core target for the system. Đây là điều cực kỳ quan trọng. Một hệ thống tài chính thực sự không thể chỉ tồn tại bằng việc cho mọi người bán ra, tạo giá, rồi thì gây ấn tượng, rồi tạo sóng. This is something very important because a real financial ecosystem doesn't survive on just allowing everyone to sell, to offload what they have, to dictate prices, to create volumes and waves. Nếu chỉ như vậy, cuối cùng nó sẽ biến thành thị trường đầu cơ, và mà thị trường crypto hiện nay đã có quá nhiều quá khứ như vậy.
Because the final result of all that is simple speculation. And right now, the crypto market is oversaturated with speculation. Các chuyên gia tài chính gọi đó là thanh khoản đầu cơ, đến rất nhanh, tăng rất nhanh nhưng cũng sụp đổ rất nhanh vì nó không có nền kinh tế thực ở phía sau. This is exactly what experts call speculative liquidity. It comes very fast, it has strong increase, but it also falls extremely hard because there is no real economy behind it. Thứ hai, cộng đồng cần hiểu thanh khoản bền vững phải đi cùng với hệ sinh thái thực. The community needs to understand that sustainable payment liquidity must come with a proper ecosystem. Theo góc nhìn tài chính truyền thống, một hệ thống chỉ cần thanh khoản bền vững khi nó có dòng tiền thật, giao dịch thật, nhu cầu sử dụng thật, người bán thật, người dùng thật và thiết thực thật. According to traditional financial viewpoints, a system can only achieve sustainable liquidity when it has a real cash flow, real transactions, real needs, real supply, real demand, real merchants, and real users. Đây là điều An Ecosystem đang xây và đây cũng là lý do vì sao hệ thống tập trung rất mạnh vào deal soccer, người bán, DSB, ví, thanh toán, xác minh, lớp tin cậy, thanh toán đa tài sản. This is exactly what the one ecosystem is building towards, and this is why there is an exceptionally strong focus on things like DealShaker, merchants, DSP, wallets and payment, identity verification, trust layer, and lastly, multi-asset settlement and clearing. Bởi vì nếu chưa có nền kinh tế thực phía sau mà mở thanh toán quá lớn sớm, điều này sẽ xảy ra rất đơn giản, đa số sẽ bán. Because without a real economy behind it, and yet we open the floodgates, what will happen? A mass sell-off. Đây là thứ ba, đây là điều mà nhiều người không muốn nghe nhưng phải hiểu. This next part, I believe that not a lot of people would like to hear, but I believe they need to understand. Một phần lớn cộng đồng hiện nay đang chờ bán, chờ thanh lý, chờ quy đổi, chứ chưa thật sự nghĩ theo hướng sử dụng, lưu thông, giao dịch, xây mơ trần, tạo nhu cầu. A large part in the community right now is simply waiting to sell, to get rid of their assets, waiting for some kind of conversions. They are not thinking in line with usage, with flow, cash flow, with transactions, with attracting merchants, or creating needs. Đây là điều các chuyên gia tài chính nhìn thấy rất rõ. Và nếu hệ thống chỉ chiều theo cái tâm lý đó thì cuối cùng hệ sinh thái sẽ biến mất. Hệ sinh thái nó sẽ biến thành một vòng xoáy bán ra. Điều này cực kỳ là nguy hiểm. This is what experts see as clear as day. If the system will only foster that kind of mindset, then the end result is a sell spiral. And this is extremely dangerous. Thứ tư, vì sao DSP và cơ chế khóa lại quan trọng? So why is the DSP and the lock mechanism important? Nhiều người nhìn DSP lại rồi hỏi, vì sao lại khóa? So a lot of people look at DSP and they ask themselves, why are we having a lock? Theo góc nhìn của chuyên gia thanh khoản, đây là câu hỏi rất là thú vị. Bởi vì một hệ thống muốn có thanh khoản ổn định phải kiểm soát được
nguồn cung, tốc độ lưu thông, hành vi người dùng, áp lực bán. Experts say this is a very interesting question because for a system to have sustainable liquidity, it needs to control four things. First, supply. Second, speed at which it flows, the cash flows. The third is user behavior. And lastly, it needs to be able to control the sell pressure. Đây là logic cực kỳ cơ bản của tài chính. Không có hệ thống nào muốn xây thanh khoản dài hạn mà lại để dòng tiền vận hành hoàn toàn là hỗn loạn. This is basic financial literacy. No system, not any system that wants to build long-term liquidity that lets the money move without any control. Các ngân hàng trung ương cũng vậy, các quỹ thanh khoản cũng vậy, các stablecoin lớn cũng vậy. Họ luôn cần dự trữ, cơ chế khóa, kiểm soát thanh toán, quản lý nguồn cung. DSB đang dần chạm vào cái logic đó. This applies to everyone. Central banks, major funds, major stablecoins. They always need and must have a reserve, a mechanism to lock things up, a control for settlement, and lastly, a supply manager. DSB is touching and moving towards that logic. Nếu chỉ chiều theo cộng đồng, hệ thống có thể tự phá hỏng chính mình. If a system only coddles the community, it runs the risk of destroying itself. Đây là góc nhìn mà các chuyên gia tài chính thường rất là lo ngại. And this is one of the big worries of the financial experts. Bởi vì nếu cộng đồng chỉ muốn mở nhanh, thanh khoản mạnh, bán tự do thì hệ thống có thể rơi vào bán tháo hoảng loạn rồi sụp đổ thanh khoản, suy giảm niềm tin. Because if the community only wants a fast opening, a strong liquidity, and the free right to sell, then the community can fall into mass and panic sell-offs. It can run the risk of liquidity crunches and eventual collapse. And the result of all that is a complete loss and breakdown of confidence. Và khi niềm tin vỡ sẽ rất khó là phục hồi. Đó là lý do các hệ thống tài chính thật luôn kiểm soát tốc độ, kiểm soát dòng tiền, kiểm soát thanh khoản, kiểm soát hành vi thị trường. Cộng đồng nhìn thấy chậm, nhưng chuyên gia tài chính lại nhìn thấy đang kiểm soát rủi ro. Once trust is gone, recovery is near impossible. So that's why financial systems in the real world, once again, always control, regulate four things: speed, cash flow, liquidity, and market behavior. Community thinks that is slow. Expert sees risk management. Góc nhìn thứ ba, chiến lược trật tự có AS không phải là tài sản để thanh lý. So this leads me to say that the real strategy of the one ecosystem is not a speculative asset. Đây là phần quan trọng nhất và cũng là phần mà cộng đồng đang hiểu sai nhiều nhất. This is the most important part and also what I think is the most misunderstood. Theo góc nhìn của các chuyên gia, hệ thống thanh toán toàn cầu, One Ecosystem không đang cố xây một coin để bán. So speaking to the experts, they told me that they think one ecosystem is not building a speculative asset. Mà One Ecosystem đang cố xây một phương tiện thanh toán. Hai thứ này hoàn toàn khác nhau. Rather, it's trying to create a means of payment, and these two things are completely different.
Tài sản đầu cơ là phương tiện thanh toán, là hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Speculation, speculative investment, and means of payment, they are two completely unrelated things. Một tài sản đầu cơ thường có logic, lên sàn tăng giá, đẩy ấn tượng mạnh, nhà giao dịch tham gia rồi chốt lời. A speculative asset usually it works like this. It goes on an exchange, sees the price increase, it creates strong volume, and then external traders are invited in. And finally, somebody takes the profit. Nhưng một phương tiện thanh toán thì khác. Nó cần người bán, nhiều người dùng, có ví, thanh toán, định tuyến, tin cậy, tuân thủ, cơ sở hạ tầng thanh toán. But a means of payment is different. It needs users, it needs merchants and wallets, it needs proper routing, proper clearing, trust, and thus compliance, and finally, an infrastructure to support payment. Đó là lý do vì sao An Ecosystem luôn tập trung vào deal structure, nền kinh tế, thương gia, ví điện tử, thanh toán, sử dụng OSCB, cấu trúc DSB, hệ sinh thái thanh toán. Bởi vì họ đang cố xây một hệ sinh thái lưu thông giá trị, không chỉ là nơi đầu cơ. That is why the One Ecosystem is focusing on DealShaker, focusing on the merchant economy, on wallets, payments and clearing, on using the OESP, on establishing the DSP structure and the payment structure, because they're trying to build an economy in which value is there, not something speculative. Câu hỏi thứ hai là vì sao Oan không đi giống như là Coinpilot hay là Solana? So why does the one not go into the same path as Binance or Solana? Đây là câu hỏi rất nhiều người đặt ra. Binance có trao đổi, Solana có trao đổi. Vì sao Oan chưa đi như vậy? A lot of people have asked, Binance or BNB has its own exchange. Solana, SOL, has its own exchange. Where is one's exchange? Theo góc nhìn của chuyên gia tài chính, câu hỏi này đang đặt sai hệ quy chiếu. Again, from the people I have talked to, this is a wrong question from the wrong scale. Bởi vì Coinbase được xây dựng quanh hệ sinh thái trao đổi, Solana được xây dựng quanh hệ sinh thái hợp đồng thông minh, chuỗi khối tốc độ cao. Because Binance already has an exchange ecosystem supporting it. Solana has smart contracts. It has high-speed ecosystem supporting it. Còn An Ecosystem lại xây dựng xung quanh hợp đồng thông minh, hệ sinh thái thương mại, thanh toán. Đây là logic hoàn toàn khác nhau. So what is supporting the one ecosystem? That is the merchant, user, economy, and the payment ecosystem. These are all different things. Điều quan trọng nhất, hệ thống đang cố tạo giá trị sử dụng. The key underlying point is that the system is trying to create value in usage. Theo các chuyên gia tài chính, giá trị bền vững luôn đến từ tính thiết thực, có nghĩa là một tài sản được sử dụng thật. A proper, long-lasting asset will always build its value from one thing, utility, meaning this asset must be used. Đây là lý do OSCB xuất hiện trong quyết toán. OSCB đi vào lớp thanh toán. OSCB gắn với hệ sinh thái thương gia.
OSCP gắn với cái giá thỏa thuận là đây, điểm này cho thấy hệ thống đang cố đặt tài sản vào trung tâm của hoạt động thanh toán. So this is why OESP is used in accounting. Let's not call it that. Let's call it clearing. OESP is used in payment, the payment layer. OESP is used in the merchant economy, and OESP is used for deal pricing. This shows that the ecosystem is working to place OESP at the center. Không chỉ giao dịch đầu cơ. Not just speculation. Điều cộng đồng cần tính ra, Mai Lan muốn điều này rất thật. Nếu cộng đồng cứ nhìn ăn theo kiểu bao giờ bán được thì sẽ rất khó hiểu được chiến lược thật. So what I believe the community needs to understand is that we cannot look at once with the simple question, when can we sell? Because if so, it will be very hard, if not impossible, to understand the real strategy. Bởi vì chiến lược thật của hệ thống có thể đang là làm sao để OSCP được sử dụng. Hai tư duy này hoàn toàn khác nhau. Because the real strategy for the ecosystem can be seen. That is how the OESP is used. Một bên là thoát ra, một bên là lưu thông, và đây chính là khác biệt lớn nhất. These are two completely different ways of thinking. One is concerned with cashing out. One is concerned with creating transactions and movement. And this is the final and biggest difference. Phần 4. Đừng chỉ đòi hỏi khi bạn không xây dựng gì. And so, kindly don't ask for much when you are not contributing. Mai Loan muốn nói phần này rất là thẳng thắn, có thể là hơi khó nghe, nhưng nếu không nói, cộng đồng sẽ tiếp tục đi sai tư duy. I want to be absolutely clear. I understand this is very harsh, but if I don't say anything, then this mindset, this wrong way of thinking will continue with us. Hiện nay có rất nhiều người không xây người bán, không xây giao dịch, không tạo dòng tiền, không học cái cấu trúc hệ thống, không hiểu sự tuân thủ, không hiểu cái tính thanh khoản, không hiểu hệ sinh thái thanh khoản. A lot of members right now, they are not working with merchants. They're not inviting merchants. They're not creating deals. They're not creating cash flow. They are not learning structure, system information. They do not care about compliance or liquidity. They absolutely do not understand anything about a payment ecosystem. Không hiểu hệ sinh thái thanh toán, nhưng lại đòi hỏi rất nhiều, phán xét rất là mạnh và tiêu cực phán xét thì rất nhanh và tiêu cực thì lại rất mạnh. Instead, they ask for too much. They are quick on judgments, and they are fast and strong and extremely intense with their negativity. Mai Lan muốn hỏi một câu đơn giản. Nếu ai cũng chỉ chờ bán, thì ai xây dựng nền kinh tế cho hệ sinh thái? I want to ask a very simple question. If everyone is waiting to sell, then who is building the ecosystem? Nếu ai cũng chỉ hỏi bao giờ tôi thoát được, thì ai sẽ tạo mơ trần, tính thiết thực, dòng tiền, thanh toán, giao dịch thực? If all that people care about is cashing out, then who will be the ones working with merchants? Who will be creating usability, creating money flow, creating payment, real working deals? Một hệ
sinh thái không thể lớn, không thể, một hệ sinh thái không thể lớn lên bằng sự than phiền, nghi ngờ, chờ đợi. Nó chỉ lớn lên bằng xây dựng, giao dịch, kết nối, tạo giá trị, hành động. An ecosystem cannot grow if we feed it fear, uncertainty, and sitting around. It can only grow when we build on it, when we work and create deals and transactions upon it, if we use it through which to connect with people, to create value, and most importantly, to act. Mai Loan nói điều này không phải để chỉ trích ai. Mai Loan nói vì rất nhiều người đang muốn hưởng thành quả của hệ sinh thái mà chính họ không góp gì để xây dựng. Đây là điều mà cộng đồng cần nhìn lại một cách thật nghiêm túc. And I say all of this not to criticize anyone, but rather I'm seeing that too many are looking to reap the profit of an ecosystem that they are not willing to build. This is something I believe we need to recognize. Vấn đề không phải là hệ thống đang đi đâu, mà là cộng đồng đang nhìn bằng tư duy nào. So the conclusion that the problem here isn't where the ecosystem is going, but rather how we see it. Sau tất cả những cái phân tích phía trên, Mai Loan nghĩ rằng cộng đồng không cần thay đổi nhất, không phải là hệ thống, không cần thay đổi không phải là hệ thống, mà chính là cách nhìn. And so after all of those long-winded analysis, I think what we, the community, need to change is not the system, but rather perspective. Nếu nhìn ăn ecosystem bằng tư duy đầu cơ, chờ bán, chờ thanh khoản, chờ tăng giá, thì sẽ luôn thấy rằng là chậm, khó hiểu, sốt ruột. So if we look at the one ecosystem and all that we want is to speculate, to sell, to wait for liquidity, for price increase, and of course the only results is that it will be slow, it will be confusing, and it will be extremely anxious. Nhưng nếu nhìn bằng tư duy, hệ sinh thái thanh toán, hệ sinh thái thương gia, hạ tầng tài chính, tuân thủ luật pháp dài hạn, hệ sinh thái tiện ích, thì mọi thứ bắt đầu logic hơn nhiều. But if you look at things and see an ecosystem, a payment ecosystem, a merchant-focused economy, a financial foundation, and compliance with the law, you see long-term ability to adapt, and you see something with a lot of utility, then things start to go in a much more logical perspective. Các chuyên gia tài chính không nhìn thị trường bằng cảm xúc từng tháng. Họ nhìn cấu trúc, hạ tầng, dòng tiền, khả năng tồn tại, khả năng thích nghi với luật pháp và sức bền của hệ thống. Experts don't see markets or measure it with monthly feelings. They see structures, they see the foundation, they see the flow, they see adaptability, they see compliance, and they see endurance. Đó là lý do nhiều thứ cộng đồng thấy là chậm, nhưng giới tài chính lại thấy đang xây nền. So when the community sees slow, the experts, the financial people, they see a working building foundation. Và trong tài chính, nền luôn là thứ quan trọng nhất. Một tòa nhà lớn không thể quyết định bởi phần nhìn thấy phía trên. Nó được quyết định bởi phần móng mà nằm ở dưới cái tầng dưới, tầng hầm ấy. And in the financial world, the foundation is all that matters. A big building is not decided by the glass and the fancy things we see above. What decides the building is the underlying foundation.
Mai Lan tin rằng những ai hiểu được điều này hôm nay sẽ có tâm thế khác, rất khác. Không nóng vội, không hoang mang, không bị đuổi theo các ngôn ngữ tiêu cực, mà bình tĩnh hơn, quan sát hơn và hiểu rằng một hệ thống muốn đi xa không thể xây dựng cho vài tháng. I, Mylon, believe that those who can understand what I'm saying today will have a very different mindset. We will not be anxious. We will not be paranoid. And we will not be taken away by negativity, but rather we will be calm. We will be observing, and we will understand that a system, should it goes the distance, it must be built to last for years to come. Nó phải xây nhiều năm, nhiều chục năm. It must be able to last almost forevermore. Và có lẽ những năm sau này, khi thế giới nhìn lại hành trình của tài sản số toàn cầu, người ta sẽ phải thốt rằng An Ecosystem không chỉ tạo ra một đồng tiền kỹ thuật số. And probably in the years to come, when the world sees and look back at the journey of digital assets, people will say one ecosystem was not creating just a digital asset, mà đã xây dựng ra một mô hình tài chính số có khả năng tồn tại, thích nghi và vận hành thật trong nền kinh tế toàn cầu. It built a digital ecosystem with the survivability, the adaptability, and the operational structure that will allow it to work alongside with and within the global economy. Đó là lý do tại sao OIS không phải dự án bùng nổ nhanh nhất, nhưng nó sẽ trở thành một trong những dự án được nhắc đến nhiều nhất trong lịch sử phát triển tiền kỹ thuật số. And that is why the OES might not be the fastest or most explosive project, but it will be one of the most mentioned and talked about projects in the history of digital currency. Đây là nhắc lại, OES sẽ trở thành một trong những dự án được nhắc đến nhiều nhất trong lịch sử tiền kỹ thuật số. Xin chào, thank you cả nhà. So I'll say it again. The OES will be one of the most talked about and mentioned project in the history of digital currency. Thank you all for listening. Bye bye.